Chào các bạn nha, rất vui được gặp lại các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cái tay cánh hồng. Đầu tiên là mình ở ngoài mình vẽ qua 7 phân. Rồi mình gạch xuống một đường. Chiều dài của mình là mình lấy 17. Bên đây mình cũng gạch 17 luôn. Và hạ xuống 12. Ta gạch ngang đường cho nó rõ, rồi ngang cái đường xéo đó là mình bằng nách chia 2 cộng 2 phân nhúng. Mình chia 1/3 cái đoạn đường đó ra. Rồi mình vẽ một đường rồi mình móc cái vòng nách. Ở dưới đó là cửa tay thì 32 rồi ta chia ra 16 chia 2. Rồi vẽ xuống đường bên hông cái tay. Rồi cái tay dúng thì mình móc nó sâu hơn cái tay thường nha các bạn. Tay thường thì thường mình móc chỉ hơi lơi lơi thôi. Đó là xong cái tay cái gập bằng giấy rồi đó. Ở bên hông thì mình chịu hao đường may ra 1,5 phân. Rồi thôi mình không cắt cái đó. Mình đo cái đường xéo, mình muốn cái búp bông đó nó ốp lên nhiều hay ít thì tùy. Ở đây mình lấy 3,5 phân. Rồi mình đánh xuống cái cửa tay và nối lên cái đường 7 phân ban đầu đó. Đó, mình đánh cái đường đó cho nó mượt đó, thì nó ra là 4 phân đó các bạn. Có mấy bạn nói mình chia sẻ chậm, hôm nay mình sẽ làm chậm cho các bạn thật là dễ nhìn và dễ hiểu nha. Đó, mình danh cái đuôi đó bỏ cho nó ăn khớp khi mình đặt lên 2 lớp vải. Đó, cái đó là vải mình xếp đôi, mình cắt tất cả là 4 miếng như vậy. Mình sang phấn xuống. Tất cả mình đều cắt bằng hết. Nó là giấy cứng cho nên là mình vẽ phấn xuống mình dễ cắt hơn. Rồi mình kẻ cái đường đó xuống. Cắt xong rồi cái mình sang phấn đường ra bề mặt rồi ra bề trái xuống dưới luôn. Nữa mình dễ may. Rồi mình siết vải 2 lớp ốp mặt đó, mình đặt lên cái miếng mình cắt xong đó. Đặt lên cắt bằng nhau nữa là ra 4 miếng. Rồi mình cắt một miếng vải đen ngang khổ nha các bạn, bề ngang khoảng 3 phân là được. Nguyên cái 4 cái lớp tay đó thì bề ngang khổ của một miếng vải, nếu như vải nguyên của mình thì mình đi nguyên khổ là đủ rồi. Đó, mình dắt sổ 2 lớp cho nó xếp đôi lại, dính lại. Đó, mình viền cái đường ở đường cong ở dưới á, đặt lên. Đó, mình đặt cục hít vô 500 vô rồi mình chỉ cần đột thôi. Nhưng mà mình phải canh là vừa sát cục 500 bên đây mà cái bên mép bên trong thì nó cũng bằng chân vịt, nó đều hết. Và khi mà đột thì chúng ta hai cái lớp vải viền với lớp vải ở dưới cái tay thì nó bằng nhau, mình không có căng thẳng ra miếng nào hết.
cứ để cho nó chạy tự nhiên, thoải mái. Đó, úp mặt bề mặt nha các bạn. Mình zoom gần lên cho các bạn xem cho dễ nhìn. Đó, 2 lớp đó mình để mình cho nó chạy vậy đó, không có cần phải căng như giống như là mình viền cổ áo. Cái dấu phấn lên trên là tại hồi nãy mình làm dấu nó bị lộn bề. Cái đó là bề mặt, mình úp bề mặt. Rồi cắt xong rồi rời ra, rồi mình bật trở ngược qua tất cả mấy cái đường may vào trong. Mình đột ép bằng chân vịt. Đột ép bằng chân vịt nó mới ốp nha các bạn, chứ đừng có đạp nhuyễn cái mũi kim dừa thì giáp giữa hai cái miếng hai màu vải. Cái này tại vì cái đường cong nó không có cong nhiều cho nên là mình xếp đôi cái vải để mình viền đó, mình dắt sổ chung đó, mình dễ viền hơn. Đó, rồi xong chúng ta úp lại. Và mình lúc mình viền thì ít nhiều nó cũng bị rút lại, cho nên đặt lên cho nó hụt vào một tí nha các bạn. Đó, hai bên nó phải bằng cùng hướng với nhau vậy đó. Rồi mình kéo chỉ ra, mình đột cho nó cố định dính hai cái đường đó đi. Rồi mình đột thưa đặng rút vúng. Bắt đầu từ cái đường viền đó mình lùi lại 5 phân và đột ra khỏi bên đây, đầu bên đây 5 phân hai bên. Nó đột hai đường, cái độ thưa bằng nhau và cái chiều dài nó cũng đều luôn. Đặng mình rút vúng nó không có bị nghẹt lại. Đó, mình đột bề mặt rồi mình nắm bề trái mình rút vúng lại. Cái cọng chỉ nó mới hai đường mình đột không có thưa dày lộn xộn đó, mình rút lại nó mới đều được. Đó, chúng ta rút vúng lại làm sao mà cho nó xếp đôi lại, rồi mình trừ hao cái đường may ra bằng cái vòng nách ban đầu mình đo đó. Nách thôi, nãy mình đo là 21, 42 thì 21, cái này mới có 20 rưỡi mình bung ra một tí. Rồi vừa đủ 21 rồi chúng ta úp mặt lại, chúng ta đột đường may đường bên hông của cái tay lại. Rồi trong chúng ta xếp đôi bên cái thân áo đường may dài lên cái đô, rồi làm dấu mí chính giữa lại. Đó, lộn bề mặt, úp bề mặt giữa cái tay với cái nách, rồi lòn qua mình đột. Đi ngang cái bên nách đó thì mình ăn gian nha các bạn, cho nó đừng có lộ đường dắt sổ ra ngoài, nhưng mà cũng đừng có lấn vô trong nhiều quá, nó sẽ bị cứng cái đường may.
Đó, mình đột lần lên rồi làm sao mà cái đường phấn ở trên đô đó mình làm dấu khi nãy đó nó trùng khớp với cái đường phấn mình sang 4 lớp của cái tay đó, là nó đều. Đó, mình nắm mình so với cái đầu lại đằng này thì nó còn dư cái thân bên tay một tí, mình rút dúng thêm một chút cho nó bằng nhau. Rồi rút chỉ thưa ra bỏ. Đó, xong rồi đó các bạn, cái ben nách đó mình đột nó không có bị nhăn. Rồi xong, đây là thành phẩm cái tay cánh hồng của mình đây. Chúc các bạn thành công nha. Xin chào và hẹn gặp